Xin chào và chúc mừng năm mới tất cả những người anh em sử dụng máy móc nông nghiệp. Chúc cho anh em có những chiếc máy thật sự là khỏe và bản thân anh em cũng rất khỏe để luôn luôn máy móc luôn luôn đồng hành và sản xuất ra thật nhiều các cái diện tích cũng như là thu nhập cao cho anh em. Và chúc tất cả anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Thưa anh em là hôm nay là ngày mùng 10 vía thần tài và cũng rất là vui là nó cũng trùng vào cái ngày thứ năm hàng tuần và 8:30 tối thứ năm hàng tuần. Thì hôm nay là buổi phát trực tiếp của đầu năm mới nên là mình có một cái chủ đề rất là cụ thể để cho những người mà đang có cái dự định mua máy nông nghiệp, thì chúng ta đang băn khoăn là nên chọn loại như thế nào và đặc biệt là của hãng nào. Chọn như thế nào đã rất là khó rồi nhưng mà chọn hãng nào nó lại còn khó hơn nữa. Bởi vì sao Mạnh lại nói như vậy? Bởi vì ở Việt Nam chúng ta thì có quá nhiều các cái hãng máy nông nghiệp. Đó là một điều rất là tốt. Mạnh thì rất là thích cái điều đó. Bởi vì là càng nhiều các cái hãng máy nông nghiệp khác nhau thì điều đó chứng tỏ rằng ở Việt Nam chúng ta đặc biệt là những người cần máy, cần dùng máy, những người anh em cần dùng máy thì tha hồ để lựa chọn. Có nghĩa là rất nhiều các cái hãng để lựa chọn và đặc biệt là giá cả nó cũng sẽ bắt đầu nó được giảm xuống, giống như là nó có nhiều các cái loại máy móc cạnh tranh với nhau thì giá cả nó sẽ tụt xuống. Thế nhưng mà với cái đặc thù về máy nông nghiệp, với cái đặc thù mùa vụ, áp lực mùa vụ cũng như là cái môi trường làm việc của nó là trong cái điều kiện là khắc nghiệt. Tại sao Mạnh thì nói là làm máy nông nghiệp thì cứ ra ngoài đồng là mát mẻ, đúng không ạ? Nhưng mà không phải. Máy nông nghiệp người ta xếp vào cái máy mà hoạt động trong môi trường khắc nghiệt, bởi vì nó bụi bẩn, bùn đất, nắng nóng, cường độ cao và luôn luôn là hết ga hết số, làm việc nhiều khi còn 24/24. Vì vậy máy móc nông nghiệp được xếp vào cái loại mà làm việc ở cường độ cao và cái điều kiện khắc nghiệt. Chính vì thế chúng ta khi mà lựa chọn, kể cả máy mới, kể cả máy cũ, thì chúng ta chọn những cái máy làm sao để cho nó đạt cái mục tiêu của chúng ta, để nó giúp chúng ta hoạt động nó êm xuôi, nó xuôi xoát trong cái mùa vụ, làm sao để người khỏe máy khỏe. Đó là một điều cực kỳ khó. Và thưa anh em là để mà chọn được một cái máy ấy, thì đầu tiên chúng ta phải biết được cái hãng sản xuất của nó là hãng gì. Cái này rất rất quan trọng. Tất nhiên là người ta mà sản xuất ra một cái máy thì cái hãng sản xuất làm ra một cái máy thì người ta phải tính toán rất là kỹ về chất lượng. Thế nhưng mà vì cái chất lượng nó phải đi kèm với cái tính hậu mãi. Tính hậu mãi ở đây nó có ba thứ. Một là bảo hành. Cái bảo hành nó như thế nào, người ta có đủ năng lực hay không ở cái đất nước chúng ta này. Hai ấy là cái hệ thống dịch vụ sửa chữa, người ta có khả năng tồn tại ở Việt Nam lâu hàng trăm năm để người ta luôn luôn là đáp ứng cái câu chuyện sửa chữa cho chúng ta. Hay là chúng ta mua cái máy về không may mà nó bị hỏng nặng, hoặc là không may mà nó bị lỗi, chúng ta không biết nhờ ai để sửa cả. Đó, nhờ người này sửa thì nó lại hỏng cái kia, bởi vì là không chuyên môn. Và cái thứ ba là cái phụ tùng, người ta có đảm bảo ở Việt Nam mình người ta tồn kho nhiều hay không, để làm sao mà giúp được chúng ta là khi cần phụ tùng là sẽ mua được. Và cái ba cái đó là ba thứ rất là đặc biệt. Và cái thứ tư nữa là người ta có cải tiến máy móc không đối với các loại máy mới, để cho nó phù hợp với các cái điều kiện làm việc của chúng ta, để chúng ta gắn bó được cái nghề này lâu dài. Đó là gần như bốn cái mà Mạnh nghĩ rằng anh em phải thật sự quan tâm. Kể cả anh em mà mua máy cũ cũng vậy, mua máy mới cũng vậy, là phải quan tâm đặc biệt đến ba cái thứ đó: bảo hành, dịch vụ sửa chữa kỹ thuật đấy, và phụ tùng, và một cái nữa là cải tiến về máy móc để cho nó phù hợp. Thế thì ở Việt Nam này, ở Việt Nam chúng ta, Mạnh đếm sơ sơ trên đầu ngón tay cũng phải đến 20 cái hãng máy móc nông nghiệp có bán ở Việt Nam, kể cả máy mới luôn.
Vậy thì chúng ta chọn cái nào, của loại nào? Thì thưa anh em là Mạnh lọc ra ba cái hãng mà có tiềm năng nhất, có lực nhất. Bởi vì là sao, khi mà người ta bán máy mới thì người ta sản xuất rồi, xong rồi người ta bán thì đâu đó nó cũng không có gì là khó. Thế nhưng mà cái việc người ta bỏ tiền ra, người ta tồn kho phụ tùng, bởi vì phụ tùng thì cái tồn kho nó lớn lắm, lớn kinh khủng luôn. Một cái máy hàng mấy nghìn chi tiết mà người ta tồn kho phụ tùng cho nhiều dòng máy khác nhau, thì người ta tồn kho vài chục đến vài trăm tỷ là cái chuyện đương nhiên. Thế nhưng mà không ai bán máy lại muốn tồn kho quá nhiều phụ tùng, mà chỉ muốn tồn kho mấy cái phụ tùng mà mọi người hay mua để kinh doanh có lãi. Đó là điều đương nhiên, là chỉ muốn tồn kho những cái nhỏ nhỏ vừa vừa, để còn đâu dồn tiền vào các cái chiến dịch máy móc, rồi tồn kho vừa vừa để mọi người thay thế nhiều thì bán lấy lời. Đó là điều đương nhiên. Thế nhưng mà nếu như mà ông nào mà làm như thế thì sẽ không thể giúp được chúng ta làm cho cái máy móc nó ổn định và nó hoạt động xuôi xoát cùng với chúng ta nhiều nhiều năm được. Vì chúng ta xác định mua cái máy, chúng ta phải xác định dùng nó 5 năm, 10 năm, có thể là 20 năm thì chúng ta mới thay thế đó. Và đương nhiên là chúng ta cần phải thay thế phụ tùng, cần phải sửa chữa. Và Mạnh nói nhiều hơn một chút như thế để cho anh em mà chuẩn bị mua máy, kể cả những anh em mua máy rồi cũng hiểu được cái câu chuyện đó. Vậy thì tóm lại ấy, thì Mạnh thấy ở Việt Nam chúng ta khả năng mạnh nhất và tồn tại có thể sẽ gắn bó với anh em lâu nhất, hàng trăm năm. Mạnh sẽ tin tưởng là hàng trăm năm người ta đầu tư ở đây, người ta thuê máy móc, nhà xưởng, rồi kho, rồi thuê người xây dựng các cái trung tâm phát triển ở đây, người ta đầu tư ở đây. Thì Mạnh thấy có 3 hãng sản xuất lớn để anh em quan tâm, kể cả máy cũ nhé. Bởi vì máy mới có phụ tùng thì máy cũ cũng sẽ có phụ tùng. Phụ tùng máy mới cũng đâu đó cũng sẽ lắp được cho máy cũ đến 70-80% luôn. Thì có 3 cái hãng ở đây. Thứ nhất là Kubota, thứ hai là Yanmar, thứ ba là John Deere. 3 cái hãng này Mạnh tin chắc là nó sẽ tồn tại ở Việt Nam của chúng ta trăm năm. Và qua tìm hiểu của Mạnh rất lâu nay trong cái ngành, Mạnh cũng làm ở trong cái ngành nông nghiệp này rất là lâu rồi, và Mạnh thấy rằng 3 cái hãng này, John Deere, Yanmar, Kubota sẽ là 3 cái nhà cung ứng máy móc, và nó có cái sự khác nhau. Thật sự là nó có những cái sự khác nhau, nó cũng có cạnh tranh với nhau, nhưng mà nó có những cái sự đáp ứng về các cái môi trường hoạt động cũng như là các cái công việc đặc thù, và có những cái thiết kế đặc thù để chúng ta lựa chọn. Những anh em mà làm máy nông nghiệp đủ ngành nghề, đủ mục tiêu, ví dụ gặt, cày, cấy, rồi nông cụ, rồi nông trại, nông trường, mọi thứ là trong 3 cái hãng đó đều có thể đáp ứng được cho chúng ta rất là tốt. Về thứ nhất là hệ thống kỹ thuật và bền lâu khi mà người ta ở đây, cái độ lâu dài của người ta ấy, xác định lâu dài. Hai là về hệ thống kỹ thuật sửa chữa, bảo dưỡng, bảo hành. Ba đó là về hệ thống phụ tùng. Và 4 là chắc chắn là người ta sẽ đưa ra những cái model máy, những cái loại máy mà phù hợp với Việt Nam của chúng ta. Và 3 cái hãng đó là John Deere, Yanmar, Kubota thì người ta đã ở Việt Nam của chúng ta cũng đã khá lâu rồi. Và 3 cái hãng đó thì Mạnh nếu có cơ hội Mạnh sẽ nói kỹ hơn, rõ hơn về cái cách người ta đưa các cái sản phẩm và cách người ta suy nghĩ như thế nào. Đó là cái rất quan trọng, những cách người ta suy nghĩ và định hướng các cái sản phẩm như thế nào về chất lượng, về công năng và về các cái ứng dụng, về các cái độ phù hợp của các cái công việc của người ta. Đó, 3 cái đó: chất lượng, công năng, phù hợp với công việc, và thứ 4 là giá cả. Thì hy vọng rằng video tiếp theo Mạnh sẽ nói rất kỹ hơn, có nhiều thời gian hơn, nói kỹ hơn về 3 cái hãng này. 3 cái hãng này, Yanmar, John Deere, Kubota, cho anh em được nắm biết là cái đâu đó cái suy nghĩ, cái định hướng của người ta ở Việt Nam mình là người ta bán với cái giá đó thì người ta thiết kế như thế nào.
rồi người ta định vị cái câu chuyện về công năng tác dụng. Giống như là chúng ta đi ăn phở ấy, thì cái nào hoặc là ăn cơm bình dân, hoặc là ăn quán, hoặc là ăn nhà hàng, thì cái nào là người ta suy nghĩ là người ta sẽ làm bình dân, cái nào người ta sẽ làm cửa hàng một cái nhà hàng trung bình, một cái nào là người ta sẽ suy nghĩ về cái nhà hàng cao cấp, cái kiểu đấy. Thì Mạnh sẽ dành thời gian để nói cho anh em biết sâu hơn, kỹ hơn, để chúng ta có thể lựa chọn cho nó phù hợp với cái mục tiêu. Cái mục tiêu làm việc của chúng ta là quan trọng. Ví dụ chúng ta mua cái máy, chúng ta muốn là chúng ta sẽ làm được cái diện tích trong một mùa ở cái vùng này, là ở cái địa phương của chúng ta là bao nhiêu, chúng ta đi ra ngoài chúng ta làm được bao nhiêu, và chúng ta sẽ còn làm thêm được các công việc gì ngoài những cái công việc cơ bản. Ví dụ như chúng ta mua một cái máy cày, chúng ta về làm ruộng cho ruộng lúa và hoặc là hoa màu, vậy thì chúng ta làm bao nhiêu diện tích lúa, bao nhiêu diện tích lên luống hoa màu. Và ngoài ra chúng ta chuyên chở, chúng ta làm các cái công việc khác như là vận chuyển, như là uh, thêm cho các cái nông trại, nông trường, hoặc là các cái công việc xúc đất, mọi thứ gì đó, thì chúng ta sẽ trước khi mua máy gặt, máy cày, máy cấy thì chúng ta sẽ đưa ra cái mục tiêu đó. Vậy thì cái mục tiêu đó nó lớn hay nhỏ, nó như thế nào, thì chúng ta sẽ tìm những cái máy có cái công suất phù hợp. Và cái hãng máy thì Mạnh khuyên anh em là chú ý đến ba cái đó nhé: John Deere, Kubota, Yanmar. Đó là lời khuyên đầu năm của Mạnh cho những người anh em mà có dự định mua, để cho cái việc hoạt động xuôi soát của anh em nó được thuận lợi, và cái việc phục vụ về kỹ thuật, bảo hành, bảo trì, phụ tùng về sau nó được thuận lợi nhất. Còn Mạnh xin nói rõ hơn là bất cứ một cái hãng nào cũng tốt, vấn đề là nó có phù hợp hay không. Thứ hai, phù hợp với điều kiện của chúng ta, với công việc, với nhu cầu của chúng ta. Thứ hai là họ có ở đây lâu dài, đầu tư lớn ở đây hay không. Còn càng nhiều, thật ra Mạnh rất là thích, càng nhiều hãng ấy vào đây ấy, thì càng cạnh tranh thì người dân chúng ta, những anh em mà mua máy móc, đầu tư máy móc là những người chắc chắn sẽ có lợi, ít nhất là như thế, chứ không thể là độc tôn, độc quyền, độc đinh được. Đó là một điều rất là tốt, trong khi Việt Nam chúng ta chưa sản xuất được máy cày. Đâu đó có nhen nhóm đó là Vim ngày trước, hoặc là đó là Thaco, nhưng mà mọi thứ đều là đã đi vào dĩ vãng, rất là buồn. Và không biết là VinFast có làm máy cày không. Thì hy vọng là mọi thứ nó sẽ có ở Việt Nam chúng ta, mà có một cái hãng máy cày thật sự thì điều đó là còn tuyệt vời hơn rồi. Thế nhưng mà dù sao thì tất cả các hãng máy đều tốt, và tất cả các cái nhà sản xuất đều tính toán rất là kỹ. Mạnh không nói đến về chất lượng, mà Mạnh nói về cái định hướng và những cái mà người ta đã làm thực tế ở Việt Nam chúng ta, người ta làm cái gì rồi, như thế nào rồi, thì Mạnh là người tìm hiểu và tham gia vào cái câu chuyện của người ta. Mạnh biết được là định hướng của người ta như thế nào. Đó là cái việc rất quan trọng để cho anh em có cái nhìn cụ thể hơn. Còn những anh em mà đang dùng các cái dòng máy khác thì cũng cứ hãy yên tâm. Và ngoài cái việc yên tâm ra thì chúng ta cũng nên đầu tư trau chuốt cho mình những cái kiến thức kỹ thuật, những cái kỹ năng kỹ thuật để chăm sóc cái máy được tốt hơn, đỡ phải phụ thuộc quá nhiều vào những cái nhà sản xuất, vào những cái đặc biệt là phụ thuộc quá nhiều vào những người bên ngoài, ví dụ như là thợ thuyền, ví dụ như là người bán, kể cả như vậy. Bởi vì máy chúng ta mua đó là tiền của chúng ta bỏ ra, là tài sản của chúng ta, không thể phụ thuộc bất cứ một ai được. Chúng ta luôn luôn phải chủ động thì cái máy của chúng ta nó mới hoạt động xuôi soát và nó mới mang lại tiền cho chúng ta. Nếu không thì nó sẽ chúng ta sẽ mất cả chì lẫn chài. Đó là câu nói của các cụ, là chúng ta sẽ mất máy, nó hỏng thì chúng ta sẽ mất công sửa chữa, chúng ta mất thời gian, chúng ta mất tiền cho máy, và chúng ta cũng chẳng làm được cái việc gì cả. Đó là mất cả chì lẫn chài. Nếu như mà chúng ta mà chủ động được, chúng ta yêu nó, quan tâm đến nó, thì nó sẽ sinh ra tiền cho chúng ta thôi. Đó là điều đương nhiên. Bất cứ một cái nhà sản xuất, hoặc cái công ty, hoặc cái công việc nào thì cũng cần phải máy móc, và máy móc thì cũng sẽ có gặp vấn đề này vấn đề kia. Còn
còn những người mà người ta chuẩn bị tốt thì người ta sẽ làm cho máy móc của người ta đạt cái hiệu quả năng suất cao và làm giàu cho bản thân người ta được. Và Mạnh cũng xin phép nói hơi dài bởi vì đầu xuân năm mới, một lần nữa kính chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Quay lại mục đích thường kỳ của những buổi phát trực tiếp thì Mạnh sẽ đọc từ trên xuống dưới tất cả các cái bình luận cũng như là câu hỏi của anh em, và rất cảm ơn những người anh em đã gửi những cái câu hỏi đến buổi phát trực tiếp này để Mạnh đọc lớn lên cho anh em được nắm. Những anh em mà chưa gặp sẽ nắm được cái lỗi và nghe cái tư vấn của Mạnh thì có thể là sẽ từ từ rồi làm cho cái máy của mình không gặp cái đó nữa là điều tốt nhất. Và xin chào Thắng Phạm, xin chào Trường Nguyễn, xin chào Quân Audio. Anh ơi, 4018 cả lồng file 245 triệu file bãi mua được không ạ? 4018 mà 245 triệu mà thế này là bạn mua máy cũ à? Bạn mua máy cũ rồi. Máy cũ mà giá này thì hơi cao, máy cũ giá này cao lắm Quân nhá. Quân xem xét lại đi. Máy mới thì có thể, nhưng mà máy cũ thì cao quá. Rồi, xin chào Sang Lê, xin chào Nghĩa Hà, xin chào Nguyễn Trường Trọng. Máy cày 3408 Thái dùng có bền không chú Mạnh? Anh Nguyễn Trường Trọng ơi, 3408 ấy của Thái thì anh hết sức lưu ý là của Thái là nó sẽ có một loại là phun kim phun gián tiếp, có nghĩa là cái chữ 3408 nó không có thêm một chữ gì đằng sau nữa, ở trên cái nắp cabo ấy. Đấy, bên cái trên cái tem chữ 3408. Còn nếu như mà anh mua máy Thái thì anh để ý cái chữ là có cái chữ 3408 DI, chữ giờ nhẹ với chữ y ngắn ấy, chữ giờ y ấy, thì đó là phun trực tiếp thì máy nó rất là tốt. Máy nó có cái chất rất là tốt thì nói thế thôi, nhưng mà nó là có cái chất lượng cao hơn cái máy mà không có cái chữ đi, đó là gọi là Thái nhé. Còn nếu như 3408 mà có chữ VN tức là Việt Nam đấy, VN ấy, thì nó đã là đi rồi, nó đã có chất lượng cao rồi, là cái động cơ ấy là nó có chữ VN hoặc là chữ GI, là hai cái đó giống nhau, là có cái động cơ phun trực tiếp. Thì động cơ phun trực tiếp và phun gián tiếp thì mình cũng có nói nhiều video khác nhau, nhưng mà tự chung lại cái phun trực tiếp thì có cái chất lượng động cơ nó sẽ bền bỉ hơn, nó ít nóng hơn, nó dễ nổ hơn và nó khỏe hơn, cũng như là tiết kiệm nhiên liệu hơn một tí. Nhưng mà cái động cơ phun gián tiếp thì nó cũng có tác dụng, rồi cũng có những cái ưu điểm là tốc độ vòng tua nó cao hơn, và cái máy nó rẻ hơn, cái động cơ nó rẻ hơn đối với những cái loại động cơ phun trực tiếp, đó là điều đương nhiên. Đặc biệt là cái tốc độ vòng tua nó cao thì nó sẽ sinh cái công suất nó cũng khá là tốt, nhưng mà nó hơi nóng máy. Còn đó là cái mà mày nhận xét theo cái tính chủ quan của cá nhân thôi, về kỹ thuật thôi, là như vậy. Còn về máy mới thì nó đều ngon cả nhưng mà vì anh mua máy cũ nên mình nói rõ hơn. Còn xin chào Trường Nguyễn, anh ơi cho em hỏi máy cày John Deere có trả góp không? Có nhé Trường Nguyễn nhé, máy cày John Deere có trả góp, và bạn gọi điện theo số điện thoại của John Deere là 0343 528 789, đó là số điện thoại của showroom bán máy John Deere. Thì bạn hỏi rất là kỹ thì bạn hỏi thì anh em sẽ tư vấn cho bạn kỹ về cái chuyện trả góp như thế nào, lãi suất rồi thủ tục ra làm sao. Trường Nguyễn nhá, xem xét rất là kỹ cái đó và chắc chắn là có. Xin chào Tường 9B, xin chào chúc bạn năm mới mạnh khỏe và thành công trong cuộc sống. Cảm ơn Tường cảm ơn Tường 9B rất là nhiều. Chúc bạn người khỏe máy khỏe và sự như ý. Xin chào Xuân Triệu, chào anh Mạnh, chúc anh cùng đại gia đình năm mới
luôn mạnh khỏe, thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Xuân Chiểu rất là nhiều. Chúc bạn bạn xử lý thành công rực rỡ nhé. Xin chào Lực Ngô. Em kết con máy cày MI quá anh ơi. MI là Mỹ Mỹ máy cày Mỹ thì mình cũng kết, thật sự là mình cũng rất là đánh giá cực cao luôn, đánh giá cái máy cày của Mỹ này là cao nhất luôn trong tất cả các cái dòng máy mà mình biết đến cũng như là mình tìm hiểu được, biết thực tế và tìm hiểu trên hệ thống kỹ thuật. Mình thì có một cái sở thích đó là kỹ thuật và cũng rất thích tìm hiểu tài liệu ở khắp các mọi nơi, và cũng đặc biệt là cũng chia sẻ tài liệu cho mọi người bằng nhiều cách khác nhau. Và trong đó có một cách là cũng bán những cái quyển tài liệu này, bán những cái quyển tài liệu về sửa chữa máy mọi thứ cho mọi người. Đây, kể cả máy đấy, mình có những cái quyển sách với giá rất là rẻ thôi, 190.000 đã bao gồm phí vận chuyển các loại máy luôn mà mình có. Và những cái tài liệu đó mình đã đọc rất là nhiều, rồi mình thấy nó rất là hay thì mình gọi là cũng muốn chia sẻ và cũng tranh thủ để giúp mọi người, giúp mình, giúp người làm được cái gì thì làm. Thì mình qua cái tìm hiểu, đặc biệt là thưa anh em là máy móc ấy, nó có xịn hay không thì nó phải là kết cấu, nó là thiết kế, rồi nó là kết cấu và nó là chất lượng của vật liệu, chất lượng gia công, đó là những cái mà làm cho máy móc nó xịn. Thì đặc biệt là mình đánh giá cao cái máy John Deere của Mỹ, đúng là nó không không hổ danh là anh cả của ngành máy, của ngành máy kéo. Rồi cái việc mà anh cả hay anh thứ hai ấy thì đó là cũng là đánh giá cá nhân, không mọi người lại nghĩ là mình có thiên vị thế này thế kia, nhưng mà giống như lại quay lại câu chuyện mà chúng ta mà đi ăn phở hoặc đi ăn cơm bụi đi, thì chúng ta rất thích vào những cái chỗ mà nhiều người ăn, đúng không ạ? Bởi vì chắc chắn nhiều người ăn nó sẽ ngon. Vậy thì thưa anh em là cái máy của Mỹ đây này bán ở Việt Nam thì cũng chưa nhiều đâu, nhưng mà người ta đầu tư rất là nhiều các cái hệ thống phụ tùng dịch vụ mọi thứ rồi. Nhưng mà xét về trên thế giới qua các cái báo cáo hàng năm thì mình cũng rất là may trong cái hệ thống mình biết được là cái báo cáo doanh số ấy, doanh thu bán hàng hàng năm ấy, của các cái hãng máy móc nông nghiệp, thì cái anh John Deere này anh ấy luôn luôn đứng số 1 trên toàn thế giới, và anh gấp đôi cái người bán, gấp đôi cái người đứng số 2, kinh khủng chưa? Còn ở Việt Nam của chúng ta thì mọi người đã biết rồi là hiện tại là Kubota là đang đứng số 1 về doanh số bán máy, số lượng máy, và người Việt Nam cũng rất thích Kubota vì Kubota đến với Việt Nam rất là sớm. Đó thì còn dần dần mọi thứ nó sẽ đều, nó không còn là ở cái thế độc tôn nữa, thì Kubota rồi Yanmar rồi John Deere sẽ đâu đó nó sẽ có cái sự bằng phẳng. Thì Mạnh cũng rất là muốn cái việc đó xảy ra để mà mọi thứ nó được cạnh tranh công bằng thế này, thì anh em mua máy nó sẽ được có lợi. Rồi xin chào Quan Trần, xin chào Phi Năm, năm mới chúc anh nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Cảm ơn Phi Năm, chúc Phi Năm vạn sự như ý. Xin chào Nhi Gia, anh cho em hỏi Ford 4000T máy, cái Ford 4000T máy tốt nhất là sao, mình chưa hiểu. Máy Ford thì cái hãng Ford này cũng có Mỹ này, nhưng mà tất nhiên là Ford thì anh Ford anh làm máy là rất là tốt bình dân, nhưng mà nó cũng hơi ít, thật sự là ở Việt Nam hơi ít, nên mình cũng có thấy cái sự hơi ái ngại. Còn tốt thì vẫn tốt nhá bạn nhá, nhìn ra nhá. Còn Mạnh nói ở đây là cá nhân thôi, chứ còn rất nhiều người thì thích Isuzu, người thì thích Mercedes, người thì thích Jeto, người thì thích Brasa, người thích Kiyoti, người thì thích Đai Đông, người thì thích đủ thứ.
đủ thứ trên đời luôn, người thích HSSH không ạ. Cái đó là mình không thể lôi ra để mình bình phẩm được, mà mình nói trên cái phương tiện cá nhân và sau khi tìm hiểu kỹ thôi, chứ còn không có ý đồ gì cả nha. Và những người mà kinh doanh máy hay là làm máy, nếu như mà có nghe hoặc là có xem cái video này thì cũng hết sức thông cảm cho mình, bởi vì đó là những cái ờ, gọi là hiểu biết cá nhân hiểu biết cá nhân, và ở đây là mang tính chất chia sẻ chứ không có mang tính chất là bình phẩm ấy, hoặc là xô bồ ai cả. Không có hạ bệ một cái hãng nào hay là như thế nào, mà chỉ nói trên cái hiểu biết về kỹ thuật cá nhân như vậy, và tình trạng thực tế là như vậy. Rồi thì đó là câu của Nhi Gia. Xin chào Phúc Trần. Chào chú Mạnh ạ, cho em hỏi Kubota L2402 khi em mở ốc xả ở bánh đà thì thấy nhớt chảy ra thì có bị sao không ạ? Ốc xả ở bánh đà thấy nhớt chảy ra thì nếu như mà nó chảy nhiều, nó chảy một cốc to kiểu cốc bia thế này thì có vấn đề, nhưng mà nó chảy một cái chén nhỏ, một cái chén nhỏ như hoặc là bằng hai cái chén bát trâu uống rượu hai cái chén bát trâu uống rượu thì không vấn đề gì cả nhá. Hai hoặc là ba bốn chén bát trâu uống rượu thì cũng chưa vấn đề gì, nếu như bạn lâu lâu lắm không xả, và điều đó là điều mà phải làm. Đấy, còn làm một cốc to này thì một là từ động cơ nó bị ở phốt trụ cơ nó chảy ra, hai là nó từ cái hộp số nó bị phớt trục đầu vào hộp số, nó kém, nó chảy nhớt hộp số ra, thì lúc đó bạn phải xác định xem là nhớt đó là nhớt gì, nhớt động cơ hay nhớt hộp số, để chúng ta khi mà xử lý ấy, bóc đôi cái máy ra để thay thì chúng ta thay nó chính xác. Đó, thế thì để xác định như thế thì nếu như mà nó dỉ nhiều thì động cơ nó sẽ hao nhớt nhanh đó. Còn với hộp số thì hộp số chúng ta sẽ thấy nó hao dần dần. Thì đó là cái cách mà chúng ta phân tích vấn đề trước khi mà chúng ta tháo, để cho chúng ta tháo ra chúng ta làm nó chắc ăn, nó ngon lành, và nó không phải bị lắp đi tháo lại nữa. Rồi xin chào Nghĩa Hà. 540 và 540E trên máy John Deere là như thế nào vậy anh? Nghĩa Hà ơi, 540 đó là cái tốc độ quay của cái trục PTO, gọi là trục PTO hay là gọi là trục đuôi chuột sới ấy. Trục đuôi chuột mà truyền ra cái sới là mọi người dễ hiểu nhất, đó là tốc độ vòng quay là 540 vòng trên phút ở cái vòng tua cao nhất, tức là vòng tua đỉnh mức mà nó trên cái đồng hồ nó có cái vạch màu vàng, thường là như vậy, hoặc là có ghi luôn cái chữ đó. Vậy thì khi chúng ta đóng cái số sới 540 thì chúng ta ga lên đúng vòng tua đỉnh mức, ví dụ như vòng tua đỉnh mức là 2600 vòng phút của động cơ ấy, thì nó sẽ cho ra cái tốc độ ở cái trục sới, ở cái trục các đăng sới là 540 vòng trên phút. Đó là một. Còn với cái số mà 540E, cái chữ E đầu tiên Mạnh cũng nói là 540 thì cũng là vòng trên phút, nhưng mà cái chữ E đó là cái chữ tiếng Anh là economy. Đó, giống kiểu là cái economy giống như kiểu tiết kiệm đấy. Đấy, kinh tế có nghĩa là kinh tế, giảm chi phí, đấy, tiết kiệm nhiên liệu kiểu thế. Thì khi mà chúng ta đóng ở số 540E thì chúng ta chỉ cần ga lên ở khoảng 1.700 đến 1.800 vòng phút thôi, không cần phải ga đến 2.600 nữa, thì nó đã đạt được cái trục các đăng của cái trục sới ấy, của cái PTO đấy là 540 vòng trên phút rồi. Có nghĩa là chỉ ga 1.700 đến 1.800 nó đã đạt 540 vòng trên phút. Và tại sao người ta lại ghi đều là hai số 540 vòng mà người ta không ghi nó là 750 đi? Và thực tế mà khi chúng ta ga lên 2.600 thì nó, hoặc 2.400 thì nó vẫn là 750 hoặc 800 vòng trên phút, mà chứ người ta không ghi đi cho dễ hiểu. Bởi vì
Tại sao như vậy? Tại vì cái số 540 vòng trên phút ở cái trục các đăng video đấy, trục đuôi chuột sới là cái số cố định và là nguyên tắc trên toàn thế giới để những cái người người ta thiết kế sản xuất nông cụ, người ta dựa vào cái tốc độ đó để sản xuất các cái nông cụ cho mọi công việc cần phải các cái nông cụ khác nhau, mà cần phải lấy cái tốc độ từ cái trục sới nó ra là phải có số 540 vòng thì mới là một cái máy cày, một cái máy kéo thật sự, và đó mới là gọi là trục truyền công suất hoặc thu công suất, thì nó mới đạt cái vòng tua để sử dụng nông cụ một cách tối ưu nhất. Còn lại thì sẽ có nhiều các cái máy khác nhau, người ta có thể để 4 số sới, nhưng mà cho dù 4 số sới thì ít nhất cũng phải có một số là 540 vòng trên phút ở vòng tua đỉnh mức, hoặc là máy nào có một số sới thì chắc chắn máy đó sẽ là 540 vòng trên phút. Đó, vậy thì câu hỏi của Nghĩa Hà mình giải thích kỹ hơn để cho mọi người hiểu, biết thêm về các cái máy, và chắc chắn máy kéo là luôn luôn có một cái số là 540 vòng trên phút ở số sới. Còn đối với 540 và 540E trên máy John Deere thì số 540E chẳng qua nó là số 750 vòng trên phút. Đấy, còn muốn quay ở 540 vòng trên phút thì cứ chỉ cần ga ở mức ga là 1.700 đến 1.800 thôi là nó đã được đạt đến mức đó rồi, thì ga nhỏ thì cái độ tiết kiệm nhiên liệu nó cái độ tiêu hao nhiên liệu nó thấp hơn. Đó, bạn Nghĩa Hà nhé, đó là hai số sới 540 và 750, nhưng người ta ghi E là mục đích là như thế, để nói về cái tốc độ tua của động cơ. Xin chào Trường Nguyễn, anh cho em hỏi John Deere có chạy không? Có nhá Trường Nguyễn nhá. Trường Nguyễn gọi 0343528789. Xin chào anh Cao, năm mới chúc anh Mạnh và gia đình năm mới mạnh khỏe, vui vẻ, bình an và thành đạt, hạnh phúc và suy nghĩ thành công trong cuộc sống, trong công việc. Cảm ơn anh Cao rất là nhiều. Anh Cao chúc rất là cẩn thận. Chúc anh Cao người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Rồi, xin chào Khoa Hoàng Văn. Khoa Hoàng Văn ơi, thông báo bị rút lại rồi, không biết là bạn viết cái bình luận gì mà nó có một vài từ mà có thể liên quan đến kinh tế chính trị hoặc là cái gì đó mà bị anh rút, anh ấy chặn lại. Và xin chào Thanh Nguyễn, em vừa mua John Deere 6A 1204 mà sao khi chạy nhiệt độ hộp số cao quá. Thanh Nguyễn ơi, nhiệt độ hộp số cao thì bạn nên đo kỹ xem nó là bao nhiêu. Nhiệt độ hộp số cao của máy John Deere ấy, máy John Deere là cái máy mà nó có cái nhiệt độ hộp số gần như là thấp nhất, đứng thấp nhất trong tất cả các loại máy, bởi vì nó có những cái thiết kế, hai cái thiết kế cực kỳ quan trọng, đó là thứ nhất là dòng nhớt luân chuyển của cái hộp số đó là nó hoàn toàn, ví dụ dùng một cái hộp số thế này, nó có các cái ngóc ngách trục rồi cầu rồi các thứ, nó ngóc ngách ở đâu cũng có nhớt, nhưng mà người ta thiết kế cái dòng nhớt nó luân chuyển 100% luôn, nó không bị dừng lại, bởi vì dòng nhớt nó luân chuyển nó sẽ giải nhiệt được tốt hơn. Đó là thứ nhất. Thứ hai là người ta thiết kế những cái máng hứng để ngăn cái lực cản của dòng nhớt với những cái bánh răng lớn, thì cái hộp số John Deere được đánh giá là cái hộp số mà có cái độ mát về hộp số ấy, cái nhiệt độ về hộp số là rất là mát và là nhiệt độ thấp hơn so với các hãng khác. Vậy thì để mà chắc chắn là máy của bạn có vấn đề, bởi vì hộp số mà nhớt hộp số mà nhiệt độ quá cao thì chắc chắn hộp số nó sẽ có vấn đề. Vậy thì để mà chắc chắn thì bạn nên kiểm tra cái nhiệt độ chính thức nó là bao nhiêu, chính thức nó là bao nhiêu nhé. Ví dụ như nó chưa đến 80 độ, cái này mình nói là khi mà tải lớn mà nó chưa đến 80 độ thì mày cho nó là hoàn toàn bình thường, bởi vì nhiệt độ của nhớt của hộp số khi mà chạy ấy, nó loanh quanh khoảng 70 75 hoặc là 60 thì đó, mà 60 độ là mà chúng ta sờ vào kim loại nó gần như đã không sờ được rồi, thì bạn phân tích kỹ xem là nhiệt độ nó có cao không.
Thật ra 80 độ là cũng là nhiệt độ mắc rồi. Thế nhưng mà nếu như mà nó thấp hơn, ví dụ 60, 65 độ thì hoàn toàn yên tâm. Thanh Nguyễn nhá. Và chúc mừng Thanh Nguyễn đã vào đội John Deere. Đó. Bất cứ có vấn đề gì thì mình có thể hỗ trợ được Thanh Nguyễn về các cái vấn đề kỹ thuật nữa. Thì đo xem chính xác thì bây giờ đo nhiệt độ thì dễ lắm, có nhiều các cái máy đo nhiệt độ lắm, kể cả bạn bắn bằng laser này cũng được, bắn vào cái máy đo mà đo y tế ấy, thì hoàn toàn phát hiện ra nhiệt độ, thì xem nó nhiệt độ nó là bao nhiêu bạn nhé. Và ngoài ra kiểm tra xem có đổ quá nhiều nhớt không nữa, quá nhiều nhớt cũng là một nguyên nhân, có nghĩa là nhớt vượt qua cái mức cao nhất ấy, thì nó cũng là một nguyên nhân gây ra nóng hộp số, hoặc là hộp số của bạn nhớt quá kém, hoặc là quá lâu rồi không thay, hoặc là tắc lọc nhớt, hoặc là có một chuyện này nữa là cái hệ thống van thủy lực nó có vấn đề, nên là nó đang làm cho cái áp suất của cái hệ thống thủy lực nó cao quá, bởi vì là hệ thống thủy lực là lấy nhớt từ hộp số bơm lên hệ thống van thủy lực, nó đang bị quá tải, lúc nào nó cũng cái bơm, thì cái bơm nó sẽ luôn luôn hoạt động cường độ cao, và nó áp suất của hệ thống thủy lực cao thì nó làm cho cả cái hộp số nó nóng theo nhớt, khi mà nhớt nóng đó. Bạn Thanh Nguyễn nhá, thì kiểm tra những cái thứ đó thì bạn sẽ phát hiện ra. Rồi, xin chào Bính Phạm. Anh ơi, làng em các ông toàn chạy Kubota 50 cả, mà sao bừa đất cấy chán lắm. Bừa đất cấy chán thì phải do cái người chạy chứ, làm sao do máy được. Tất nhiên là cũng có một vài trường hợp là do máy, có thể máy nó không phù hợp, nhưng mà bừa đất cấy chán lắm là do người thôi, đa số là do người sử dụng. Do gọi là cái độ cẩn thận, hoặc là dùng các nông cụ nó phù hợp, hoặc là có thể đất ở cái chỗ bạn nó khó quá, nó toàn đất gan gà chẳng hạn, thì có bừa đi bừa lại, bừa tái bừa hồi thì nó cũng thế. Thôi nói vậy thôi chứ còn à, không thể đổ đồng là cái máy nó không được, bởi vì là nhiều anh em làm cái máy nó rất là tốt. Còn cái chuyện mà nó có bền hay không thì mình mới nói được, chứ còn cái chuyện mà bừa đất chát lắm thì còn do đất do người nữa. Ngoài ra ấy, do đất do người rồi thì nó nói nó hơi phũ phàng đối với anh em chạy máy, mà một cái điều rất là quan trọng đó là thủy lợi. Chạy mà đất mà nước mà nhìn nhẹt sang này không có nước thì có mà chạy cả ngày thì nó chán, nó vẫn chán. Đất đã gan gà lại còn không có nước nước lại không đủ nữa thì còn khổ nữa. Thì nếu như mà bạn mà có tham gia các công tác thủy lợi ở địa phương ấy, thì vui lòng là cải tạo cái hệ thống thủy lợi cho nó thật tốt để điều tiết nước cho nó chuẩn, cho anh em có cơ hội cày ải này, có thể cày ải rồi có cải tạo được đất, rồi chỗ nước vào đúng cái thời điểm anh em làm đất cho nó đủ nước, cho đánh tan bùn ra cho nhanh, thì đất ở đó chất lượng cày bừa nó sẽ lên hẳn lên. Bạn Vĩnh Phạm nha, cảm ơn bạn rất là nhiều. Vui vẻ tí thôi. Rồi, xin chào Phúc Trần, máy Kubota L2402 giá bao nhiêu ạ? Tầm tiền 150 triệu thì mua máy gì hợp lý? 2402 mua bãi thì giá bao nhiêu? Cái này mình không bình luận được nha, vì nó tùy cái máy nào đang ngon hay không ngon, hay là nó đang trong tình trạng như thế nào đó. Thì tùy theo giá thôi, loanh quanh trăm, trong khoảng đó. Loanh quanh trăm thì cộng trừ 20-30 triệu, cộng trừ nhé, 100 cộng trừ 20 triệu thì nhiều quá, nhưng mà đó phải như thế đấy, tùy mà. Còn là tầm tiền 150 triệu mà mua máy bãi ấy, thì cứ ba cái hãng đó mà chọn Kubota, Yanmar hoặc John Deere là mình khuyến khích.
bạn nhé. Còn mua thế nào để cho nó đủ công suất mã lực để bạn có để làm cho phù hợp với cái diện tích, cái đồng đất, cái công việc đó mới là quan trọng nhá. Ờ, bạn Phúc Trần nhé, 150 triệu thì chắc là mua được mấy bãi vô tư rồi. Xin chào Văn Ngô. Mạnh ơi cho anh hỏi phụ tùng Kubota có vỏ bơm cao áp không? Nếu có thì bao nhiêu tiền? Anh Văn Ngô trên phụ tùng Kubota.vn chỉ bán nguyên cái bơm cao áp, không bán cái vỏ anh nhé. Xin chào Duy Bao. Xin chào Duy Bao, xin chào Hoa Võ. Anh ơi trục của tầng chậm lẻ 4508 bị đạn lỏng lưng đạn, em đắp tiện có dễ bị gãy không? Đắp 3Z trong đắp 3Z trong thao nước. Trục, cái trục nó bị lỏng ấy. Bởi vì bạn nói là nó hơi trục, nói chung là nó hơi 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 rối, là ở chỗ là không, ý là hơi rối rắm ấy, là ý là hơi rối rắm ở chỗ là trục lại bị lỏng lưng đạn. Thì nó hơi liên liên quan đến, gọi là thống nhất là lưng đạn là cái ca ngoài của cái vòng bi, thì nếu như mà lỏng lưng thì gọi là lỏng lốc. Đấy, còn lỏng trục thì bạn cứ để nói là lỏng trục là mình sẽ hiểu, còn bạn lại liên quan đến cái lưng của cái đạn thì nó lại là liên quan ra đến cái lốc rồi. Thì thôi mình cứ hiểu đại nó là lỏng cái trục, lỏng cái phần mà đóng vào ca trong của vòng bi. Thì bạn nói là đắp tiện có dễ gãy không? Mà đắp 3Z trong cái thao nước thì thật ra ấy là gãy khi mà đã đắp tiện thì kiểu gì bạn có để ở trong thao nước thì nó cũng sẽ biến dạng cái vật liệu, mà nói là nó nguyên bản thì hoàn toàn là nói sai. Nhưng mà nó khi mà chúng ta làm rất cẩn thận thì nó cũng sẽ có đạt một cái chất lượng nhất định. Đặc biệt cẩn thận ở đây, đặc biệt cẩn thận ở đây nhé, là cái việc chúng ta hàn là không được hàn quá vội, làm cho cả cái trục nó nóng đỏ. Còn bạn nói ở trong thau nước là nó cũng đã có sự cẩn thận rồi, nhưng mà cái việc quan trọng nữa là chúng ta gia công tiện mài lại, tiện lại là nó phải đạt cái độ đồng tâm. Cái độ đồng tâm là cái ưu tiên đầu tiên. Cái độ đồng tâm có nghĩa là hai cái trục nó không lắc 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 lắc, nó phải êm du êm xịt, nghĩa là đồng tâm, độ đồng tâm là phải chuẩn. Rồi sau khi chuẩn được độ đồng tâm thì kích thước đóng bi nó phải chuẩn, không được đóng bi quá căng mà cũng không được đóng bi quá lỏng. Còn bạn muốn kích thước là bao nhiêu thì mệnh cho bạn một cái dung size, đó là khi mà bạn đóng bi ở trục trong cái máy cày máy kéo ấy thì dung size của nó là từ âm 0.02 cho đến 0.035 nhá, đóng bi nhá, chứ không được quá chặt, gọi là 0.02 cho đến 0.035. Đó, thì trong cái khoảng âm đó, cái trục kích thước trục ấy, ví dụ kích thước trục là 25 đi thì là 25 trừ 0.02 đến trừ 0.035, hoặc là 0.04, tối đa là như thế. Thì bạn mà gia công tiện hoặc mài trong cái khoảng đó là bạn lắp vào nó sẽ rất là chuẩn. Và đặc biệt là độ đồng tâm, mình nói lại một lần nữa, các cái trục ở trong số đồng tâm là quan trọng nhất, rồi tiếp tục kích thước là trong cái khoảng mà mình vừa đọc đó thì nó mới đạt được cái độ ổn định. Và nếu như mà vật liệu nó có hơi xuống cấp một tí mà chúng ta làm chuẩn như mình nói thì sẽ còn chạy được còn lâu. Nhưng mà cái đó là cái hết sức phải lưu ý khi mà chúng ta chế chấm lại bạn nhé. Bạn Hoa Võ nhé. Xin chào Cường Nguyễn, chú Mạnh ơi cho anh hỏi máy IM351 có số cơ hay số dầu?
Anh ơi, máy IM351 là số cơ toàn bộ, số cơ toàn bộ, chỉ có trục video là số nhớt thôi, là nhớt thôi. Nhưng mà số có nghĩa là côn video, côn trục video là côn nhớt, tức là trục phay ấy. Nhưng mà cái số phay ở phía sau lại là số cơ, số phay là phía sau là số cơ, nhưng còn toàn bộ số tiến lùi đồng tốc là số cơ hết. Rồi, xin chào anh Văn Ngô. Quên mất máy là 128 4 máy nhé. Anh Văn Ngô. Anh Văn Ngô, cái đó không không có bán đâu. Không có bán lẻ vỏ bừng vào áo đâu anh nhé. Xin chào Trường Nguyễn. Máy cày John Deere 5065E giá mới nhiều vậy. Anh Trường Nguyễn ơi, anh vui lòng liên hệ với số điện thoại 0343 528 789, 0343 528 789 nhé, để nắm được kỹ hơn các cái giá. Bởi vì Mạnh thì không nhớ được các cái giá cụ thể đâu, chỉ có những cái con máy đâu đó nó cũng hoặc là gặp nhiều rồi thì rồi những cái giá đặc biệt thì có thể là nhớ, có thể là biết, nhưng mà cái giá cả thì bây giờ thị trường giá cả thì bạn phải anh Trường Nguyễn hết sức thông cảm là phải liên hệ trực tiếp. Thì bởi vì cái giá ấy, nó sẽ liên quan đến cái vận chuyển này, liên quan đến các cái nông cụ, rồi thiết bị, rồi các cái chương trình cụ thể ở cái thời điểm đó cơ. Đấy, ví dụ đầu năm này hay có những cái chương trình giảm giá này, rồi các hỗ trợ khác, thì anh liên hệ đi cho nó chắc ăn, cho nó chính xác. Không lúc Mạnh nói ông nói giá đồng thì thành giá tây thì anh em lại chửi cho thì dở. Xin chào Khoa Hoàng Văn. Cho em hỏi máy mới 4018 VN chạy tầm nhanh số 2 có tiếng kêu vo vo là sao? Máy 40 hoặc 50 mà chạy mà không có tiếng kêu thì nghe nó thiếu thiếu. Vì là đó là đặc sản này. Đặc sản vì sao? Bởi vì là trong cái hộp số của nó là được thiết kế với khá nhiều các cái bánh răng thẳng, và cái việc có bánh răng thẳng và nó chuyển số bằng trượt toàn bộ cái bánh răng sang nhau. Đấy, nên là nó phải thẳng. Thế thì từ đó nên nó sinh ra cái tiếng hú. Chính vì thế nên là cái hộp số, cái bạn mua cái máy 4018 thì phải chịu khó thay nhớt hộp số, vậy là phải chịu khó thay để cho nó bảo quản cái máy tốt hơn, bảo vệ cái máy tốt hơn. Còn cái tiếng kêu đó thì Mạnh chịu không chỉ cho bạn chỉnh được, vì chưa tìm ra cách chỉnh. Cái này chắc phải nhờ nhà sản xuất. Đó, thì đó là đặc sản rồi. Khoa Hoàng Văn nhé, nên là cũng áp tải rồi mọi thứ nó cũng phải êm ái vào tí. Xin chào Nhi Gia, anh cho em hỏi For 400 T máy xài tốt là sao? Máy xài tốt không đó? Lúc nãy Nhi Gia cũng mình đã nói chuyện với Nhi Gia rồi, câu hỏi này rồi. Xin chào Pukasin, cảm ơn Pukasin rất là nhiều. Xin chào Tiến Đông Bùi. Mạnh cho hỏi máy tôi L118 sáng nâng ben lên thì được, khi làm máy nóng thì nâng ben rất yếu, khi máy nóng phải ga to ben mới lên được hết, khi nâng được hết guarantee thì cái gì tụt tụt cái này của anh ấy là buổi sáng nâng ben lên được thì theo như kinh nghiệm của Mạnh thì cái bơm của anh sẽ chưa bị hỏng, mà đây là toàn bộ đây là do cái van tổng và van chia trong hộp rùa của anh nó đang bị tình trạng là ở cái nó kiểu như nó bị nghẹt khi mà nóng ấy, nó bị nghẹt khi mà nóng, hoặc là nó tạo cái áp suất nó đóng kém khi mà nóng, nó làm cho cái việc lúc nóng máy lên cái áp suất nó không đạt. Chứ còn bơm mà kém thì thường là
buổi sáng nổ cái là nó chưa lên ngày đâu vì nó hút rất kém. Đó thì mà trong khi nó bị tụt nữa, trong khi nó bị tụt thì anh thử thế này, nếu anh tắt máy đi mà đang nâng lên cao nhé, tắt máy đi mà nó không tụt thì chắc chắn là do cái hệ thống van của anh rồi, trong một rùa anh phải vệ sinh, anh phải điều chỉnh. Còn nếu như mà anh tắt máy đi mà nó tụt thì đâu đó có thể là cái piston xi lanh của anh ở trong hộp rùa đấy, piston xi lanh Đương Hải nó bị mòn cái gioăng rồi, anh phải thay gioăng. Anh tiến Đông Bùi nhé, thì anh thử thế là thấy xem nó thế nào, xem cụ thể tình trạng thế nào. Xin chào anh Tuấn Trần. Tuấn Trần, chúc gia đình mình khỏe, cảm ơn anh Tuấn Trần rất là nhiều, chúc mừng năm mới anh. Xin chào Hảo Nguyễn, máy L145 khi làm việc một lúc thì đèn cảnh báo hình bánh răng sáng là sao? Đó là cảnh báo tắc lọc nhớt hộp số, tắc lọc nhớt hộp số anh nhé. Xin chào anh Cao, máy John Deere 5050D chạy dàn phai nước rộng 3 mét có phù hợp không anh? Chạy dàn phai nước 3 mét thì đối với 5050D thì hoàn toàn được, hoàn toàn tải vô tư nhé anh Cao nhé. Xin chào Toàn Bùi, anh Mạnh, cái men thủy lực nó nâng lên cái gì nó ơi làm thì sao máy mới nâng lên nữa. Cái anh Toàn Bùi anh viết nó không không cụ thể lắm, nó lang ben nó lang lên. Cái anh Toàn Bùi anh vui lòng viết cụ thể và có dấu số mạnh cái hơi dịch hơi có dịch, bởi vì phải dịch thật chuẩn phải hiểu thì mới dám trả lời được. Nên là xin phép anh Toàn Bùi là chưa thể trả lời câu hỏi này được. Xin chào Phúc Trần. Xin chào anh Phúc Trần. Cảm ơn anh Phúc Trần rất là nhiều. Xin chào Tuấn Trần, cho em hỏi mua máy 4508 nghĩa địa lọc nhớt theo máy không phải lọc Uta, vậy để xài được không? Thay luôn, thay ngay và luôn nhá, đừng có tiếc cái lọc nhớt, tiếc cái lọc nhớt là dở cực kỳ trên đời luôn. Xin chào anh Đinh. Chào anh Mạnh, cho em hỏi máy 3108 phay số 2 của phay số nó hú là sao anh ơi? Phay số 2 mà hú thì bánh răng số 2 có vấn đề rồi, thật sự luôn có vấn đề. Cái này phải xem mặt nó ra nhiều không, nếu nhiều là phải thay, phải xử lý, không là nó toàn cả đấy. Đấy nhá, kiểm tra nhớt hộp số xem có nhiều mạt không, nếu nhiều mạt thì phải vừa thay nhớt vừa thay bánh răng luôn, kiểm tra bánh răng luôn. Cái đó thì mở nắp ở giữa ra là mình nghĩ là sẽ thấy, mở nắp ở cái giữa chỗ đóng số ấy. Và xin chào Viết Lợi, chào Mạnh em, chào Mạnh, em máy Cuta 5018 kéo móc số 5 tấn cầu, cái số 5 tấn cầu 3,5 tấn có ok không? Kéo thì cứ chạy được là đi thôi, còn có cái là bạn đóng số móc rồi ấy, thì bạn bỏ số chính đi, bỏ số máy đi để cho nó trôi, nó móc nó đẩy thôi, gọi là số cầu đẩy thôi bạn nhé. Đó. Còn ý của bạn là hỏi cái số này có phù hợp để cho máy 5018 không, thì thật sự là bạn phải mang ra bạn thử cơ, bạn phải mang ra bạn thử và cái người đóng móc thì người ta mới biết được, người ta mới có cái kinh nghiệm đó được. Còn mình cũng không thể trả lời cho bạn được là cái số nó có hợp với cái máy hay không, thì gần như là mình không thể trả lời được. Bạn Viết Lợi, cho nên là cố gắng, bởi vì chúng ta phải bỏ tiền nên là chúng ta chạy cái máy ra, chúng ta thử xem nó thế nào. Rồi xin chào Dương Hải. Dương Hải hôm nay giọng của không được khỏe. Vâng. Cảm ơn Dương Hải đã quan tâm. Hôm nay thì thật sự là từ hôm Tết đến giờ luôn nó có tí trục trặc về vấn đề sức khỏe, nhưng mà cũng chả vấn đề gì. Chắc là rượu chè rồi thời tiết nó lạnh, uống rượu lắm rồi nên nó mới bị thế. Đó, chứ không phải là do số trời.
là do mình thôi, phải tự chịu. Cảm ơn anh Dương Hà nhé. Xin chào Vũ Phan, anh cho biết ưu nhược điểm Kubota 5018 với Yanmar 351 được không ạ? Nhược điểm ấy thì ưu điểm ấy thì hai cái dòng máy này là hai cái công suất rất là phù hợp cho uh, lúa, cho các cái đa dạng công việc và đặc biệt là lúa trong các cái tình trạng đồng áng như bây giờ. Đó, với 5018 thì hệ thống hộp số của nó thì thường là không có đồng tốc, chỉ có đồng tốc số 3 đến số 4 đó, số 2, số 3, số 4, chứ còn cũng không có đồng tốc tiến lùi, nên là cái việc mà chạy tải nặng ấy, chạy tiến lùi là phải dừng toàn bộ lại thì mới được đóng lùi, là đó là cái rất hết sức lưu ý trên 5018. Vì là mình cũng gặp rất nhiều trường hợp là anh em đang chạy trong chấm côn nó chưa hết trớn, đặc biệt là đang đi ví dụ nó nặng này, thế này một cái là nó khuỵu là nó vỡ, cái đó là có xảy ra và đúng như thế. Và 5018 thì cầu là cầu treo đấy, cầu treo truyền đấy, bánh răng truyền thì nó cũng không có gì cần phải so sánh nhiều giữa cái Yanmar 351 là nó là cầu bánh răng hành tinh đó, thì tùy từng thiết kế thôi. Thế nhưng mà cái khác biệt lớn nhất giữa 5018 và Yanmar 351 ở đây là cái cơ cấu số đấy, cơ cấu số. Và đặc biệt là 5018 là nhớ là đồng tốc là không có nhé, tiến lùi nhé, đồng bộ chứ không đồng tốc, có nghĩa là anh tiến cũng cần đấy số, còn lùi cũng cần đó, đó là đồng bộ thôi. Còn như Yanmar 351 thì tiến lùi là đồng tốc, toàn bộ số đồng tốc, đang chạy đóng số bình thường, đang chạy chỉ cần côn lại đóng số. Còn 5018 đang chạy là phải dừng lại hẳn mới đóng số đó. Và ngoài ra thì có một vài điểm nữa ở 5018 và 351 thì động cơ của 351 là khá là lớn, động cơ 351 cũng khá là lớn rồi. Cái số sới thì cũng có hai số giống nhau. Và đặc biệt ở đây là cái 5018 là cái truyền động số ấy, là nó sẽ cả cái bánh răng, ví dụ đây là bánh răng lai nhé, đây bánh răng lai nhé, thì nó chạy vào đây nó ăn khớp, đây nó đang ra nó chạy vào nó ăn khớp, cả bánh răng nó trôi vào ăn khớp luôn đó. Nên là cái 3018 nó sẽ khi anh em chạy nó sẽ hú hơn, đóng số nó sẽ khó hơn, nó không ngọt ngào, nó sẽ cứng số. Còn cái 351 thì nó sẽ ăn khớp theo cái kiểu đồng tốc và trượt đồng tốc này, là cái số nó vòng ngọt, rất ngọt và nó không bị hú, ít hú. Tất nhiên máy nào có bánh răng cũng hú nhưng mà nó rất là êm, so sánh thì nó là như thế. Còn đâu đó về công suất, về công việc, về mọi thứ thì nó tương đối là giống nhau. Anh Vũ Phan nhé. Rồi, xin chào Phúc Trần, anh Mạnh cho em hỏi khi kéo móc là vô số cầu đi đến hết đường luôn hay là vô khi lấy đà thôi? Vô số cầu ấy thì kéo móc thì tùy đi trên đường, muốn đi nhanh thì người ta sẽ và làm cho máy nó hay ấy, thì người ta sẽ tắt cái cầu đi đấy, người ta đi số của máy để cho cái máy nó có tác dụng kéo thôi đấy. Nhưng mà đi nặng thì người ta sẽ đóng cả cầu lên, cầu đẩy, bởi vì cái trọng lượng nặng nó nằm ở cái móc thì người ta sẽ đóng cái móc, ưu tiên đóng cho cái cầu cái móc. Còn khi mà người ta muốn đi nhanh nữa ở trên đường bằng nhé thì người ta đóng cái số móc, người ta đẩy lấy cái móc đẩy luôn cái máy kéo đi, bởi vì cái số móc nhiều khi có những cái số nó to hơn, nó chạy nhanh hơn cái máy kéo, tốc độ máy kéo bình thường, thì người ta tùy từng trường hợp người ta dùng là như thế, để bạn có cái nhìn và có cái cách dùng nó phù hợp hơn. Và hạn chế, mình nói là hạn chế đóng cả hai, cả máy và cả cầu,
là hạn chế tối đa chỉ có lúc nặng thôi nhá. Còn nếu như mà không nặng thì đóng một trong hai là nó mới bền được. Bạn Phúc Trần nhá. Xin chào Huế Đinh, chào anh cho em hỏi tí, máy em khi đánh lái hết cỡ sang phải, khi em trả lái lại thì tay lái nó bị giật giật. Hết cỡ sang phải khi trả lái lại thì tay lái nó bị giật giật. Cái này Huế Đinh ơi, bạn không nói rõ là máy gì nên mình cũng không biết là cái máy của bạn nó sẽ có cái cơ cấu lái như thế nào, nhưng mà có một cách chung này, bạn kích nổi cái cầu lên, kích nổi cầu lên, xong đó bạn đánh lái chết hết cỡ nó, xong xem nó có bị mắc gì không, đánh lại thôi. Hai là bạn nổ máy lên vẫn để kích cầu lên, lại đánh tiếp xem nó có mắc không, để mà phân biệt là do cơ khí hay là do thủy lực bạn nha, Huế Đinh nhé. Và câu hỏi của Huế Đinh cũng là câu cuối cùng mà Mạnh sẽ trả lời trong buổi phát trực tiếp hôm nay. Và Mạnh sẽ đọc những người mà đã bình luận rồi nhưng mà Mạnh chưa có cơ hội trả lời được, thì đó là Dũng Tống, Lan Trần, Đông Nguyễn Văn, Trường Trinh, Khánh Duy, TT, Khánh Nguyễn, Thăng Nguyễn, TT, Hữu Phát Lê, Hoàng Ngọc Bích, Ngô Vi Thị Ngô, Khánh Duy, TT, Hà Nguyễn, ABC, Ngô Quỳnh, Văn Thủ Nguyễn, Thanh Nguyễn, Trường Nguyễn, Tam Cường Mobile, Thắng CB. Rất là nhiều anh em, rất là nhiều anh em mà bình luận mà mình chưa thể trả lời được, nhưng mà anh vẫn sẽ đọc chào anh em để anh em biết là cái bình luận nó đã lên rồi. Thắng CB, Luyện Quang, Quang Lưu Đăng, Huỳnh Vũ, Tuấn Đăng, Ngô Vi, Thanh Nguyễn, Phạm Văn Dũng, Tam Cương Mobile. Bởi vì là cái nickname thì không có dấu nên là Mạnh có đôi khi không có dấu nên Mạnh nếu như có phát âm sai thì hy vọng anh em hết sức thông cảm nhé. Xin chào Tuấn Lai, Khánh Duy, Mai Đỗ, Quang Tám, Thích Âm Thanh Số, Cúc Hoàng, Khánh Duy, NVQ, Hồ Hữu Nhâm, An Giang Nông Dân, Giang Phạm, Dũng Vũ Văn, Dũng Đăng Thị, Đăng Đình Văn Vũ, Tiến Đông Bùi, Sơn Trần, Nguyễn Kiên, Bình Nguyễn, Huỳnh Vũ, Minh Đức, Khang Kỳ và Nguyễn Ti. Rất cảm ơn rất nhiều anh em đã gửi những cái câu hỏi cụ thể đến buổi phát trực tiếp này của Mạnh, và hy vọng rằng những người mà chưa được Mạnh đọc câu hỏi và xin chào Huy Mã Văn, Mạnh chưa thấy trả lời được câu hỏi và chưa đọc được ấy thì hết sức thông cảm, bởi vì thời gian phát trực tiếp của Mạnh là 1 tiếng, từ 8:30 tối thứ năm hàng tuần trở đi, và hy vọng là những anh em mà cần Mạnh trả lời thì hãy bình luận sau khi Mạnh tắt video này đi. Và rất hy vọng là mọi người sau khi mà xem video hoặc trong lúc xem video thì nếu thấy những cái phát biểu của Mạnh có vấn đề gì chưa tốt thì vui lòng bình luận để góp ý một cách thẳng thắn thật sự. Và nếu như mà có những cái câu từ mà chưa đúng chưa đủ thì hết sức thông cảm, và nguyên tắc là Mạnh sẽ đọc từ trên xuống dưới, cũng như là hãy dành cho Mạnh một like nếu như mà thấy mọi thứ ok. Thì đó là những cái mà rất hy vọng được mọi người ủng hộ, bởi vì là những cái video phát trực tiếp của Mạnh thì được đánh giá là nó rất là ít tương tác và ít like, ít các cái lượt like, vì là nhiều người có nói với Mạnh như vậy, nói là sao mà nhiều người xem mà không thấy like share gì, thì Mạnh cũng có trả lời rằng là anh em dùng máy nông nghiệp thì chỉ xem được là tốt lắm rồi, nên là
khả năng mà tương tác bấm like bình luận đã là tuyệt vời rồi. Thì rất vui khi mà mọi người ủng hộ và cho những cái biểu cảm cũng như là đặc biệt là các cái bình luận rồi các cái câu hỏi để bạn đọc lớn lên để cho những anh em khác nghe thấy được và chuẩn bị trước cái tinh thần để làm sao đó máy móc hoạt động ổn định xuôi soát. Khi mà hết vụ thì chúng ta hoặc là về nhà thì chúng ta có thời gian bảo trì sửa chữa, chúng ta nắm bắt được cái câu chuyện, cái tình trạng của nó, đó là một điều tốt nhất. Và chúc anh em một lần nữa một năm mới người khỏe, máy khỏe, năm Nhâm Dần là khỏe như hổ, ngầu như hổ và làm ăn phát tài phát lộc, thuận lợi, xuôi soát, vạn sự như ý. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh em vào các video tiếp theo, và Mạnh sẽ đăng những cái video tiếp nói về các cái cách xử lý vấn đề kỹ thuật cũng như là phát các buổi trực tiếp vào 8 giờ 30 phút tối thứ năm hàng tuần. Hãy đăng ký kênh cũng như là nhấn vào chuông để nhận thông báo mỗi khi Mạnh đăng video mới. Xin chào anh Huỳnh Thiên Trần, Thi Thi và Tiêu Giao. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc mọi người ngủ ngon. Xin chào và tạm biệt mọi người.